Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Sân Hận và Cái Giá Phái Tra Tập 3, Luân Hồi, Samsara là gì? Trong tập trước, chúng ta đã nói về vì sao hạnh phúc thế gian không bền. Những cảm giác dễ chịu mà con người bám vào thường chỉ tồn tại trong chốc lát, phụ thuộc hoàn toàn vào điều kiện bên ngoài. Khi hiểu sai lạc tạm thời là hạnh phúc thực sự, thất vọng và chán nản, sớm muộn cũng xuất hiện. Từ đó, một câu hỏi sâu hơn được mở ra. Nếu khổ đau cứ lặp lại, thì nguồn gốc của sự lặp lại ấy nằm ở đâu? Khi đã bắt đầu thấy rằng hạnh phúc thế gian không bền, rằng những cảm giác dễ chịu mà con người bám vào rốt cuộc cũng tan đi rất nhanh. Một câu hỏi khác dần hiện lên sâu hơn và rộng hơn. Nếu không phải chỉ một đời này khổ, nếu không phải chỉ một vài biến cố khiến con người mệt mỏi, vậy thì vì sao dường như khổ đau cứ lặp đi lặp lại mãi? Vì sao có những nỗi khổ quen đến mức người ta thấy mình sống trong đó từ năm này sang năm khác, từ giai đoạn này sang giai đoạn khác, dù hoàn cảnh có thay đổi? Trong Phật Pháp, câu hỏi ấy dẫn thẳng đến một khái niệm rất quan trọng, nhưng cũng rất hay bị hiểu sai. Đó là luân hồi. Nhiều người khi nghe đến luân hồi liền nghĩ đến những câu chuyện mơ hồ, mang màu sắc huyền bí. Có người tin một cách mù quáng, có người lại bác bỏ hoàn toàn vì cho rằng đó chỉ là niềm tin tôn giáo. Lama Zopa Rinpoche, một bậc Lạt Ma Tây Tạng được kính trọng, đã nhiều lần nhấn mạnh rằng nếu không hiểu đúng về luân hồi, người học Phật Pháp rất dễ rơi vào hai thái cực, hoặc sợ hãi hoặc xem thường. Trong lời giảng của Ngài, luân hồi không được trình bày như một khái niệm xa rời đời sống, mà như một tiến trình rất gần, rất thực. Luân hồi không chỉ là chuyện sau khi chết đi rồi tái sinh ở đâu. Luân hồi, trước hết, là sự tiếp nối không dứt của khổ đau khi tâm còn bị ô nhiễm. Trong Phật Pháp, luân hồi được gọi bằng một từ gốc. Phần là samsara, nghĩa là sự trôi lăn, sự quay vòng. Lama Zopa Rinpoche giải thích rằng đó không phải là một vòng quay do ai đó sắp đặt, mà là kết quả tự nhiên của một dòng tâm chưa được giải thoát. Khi tâm còn bi thảm, sân, si chi phối, thì dòng tâm ấy sẽ tiếp tục tạo nhân, rồi nhân qua, rồi lại tạo nhân mới, không có điểm dừng. Để người mới học dễ hiểu, Ngài dùng một cách nói rất rõ ràng. Luân hồi chính là dòng tiếp nối của năm uẩn bị ô nhiễm. Năm uẩn là 5 yếu tố cấu thành một con người: sắc, thọ, tưởng, hành, thức. Nói bằng ngôn ngữ đời thường hơn, đó là thân thể, cảm giác, nhận thức, phản ứng tâm lý và ý thức. Khi 5 yếu tố này bị chi phối bởi vô minh, tức là không thấy rõ sự thật, thì toàn bộ đời sống vận hành trong một vòng lặp của khổ. Điều quan trọng cần nhấn mạnh, để tránh hiểu sai, là luân hồi không phải là một hình phạt. Không có ai đứng ra phán xét hay trừng phạt con người, phải sinh ra rồi chết đi hết lần này đến lần khác. Lama Zopa Rinpoche nói, rất thẳng rằng luân hồi là hệ quả tự nhiên của tâm chưa được chuyển hóa. Giống như khi gieo hạt thì sẽ có cây mọc lên. Không phải do đạt ác hay trời ác, mà do nhân đã được gieo. Khi nhìn lại đời sống thường ngày, người ta có thể bắt đầu thấy bóng dáng của luân hồi ngay trong một đời này. Bao nhiêu lần con người hứa với chính mình rằng sẽ không nổi giận nữa, sẽ không để những chuyện nhỏ làm mình khổ nữa. Nhưng rồi, gặp lại hoàn cảnh quen thuộc, gặp lại con người quen thuộc, phản ứng cũ lại xuất hiện. Gian vận giận, buồn ván buồn, oán trách vận oán trách. Đó chính là một dạng luân hồi rất gần. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng nếu không nhìn thấy điều này, người ta sẽ tiếp tục đổ lỗi cho hoàn cảnh. Khi khổ, đổ lỗi cho người khác. Khi thất bại, đổ lỗi cho số phận. Nhưng trong Phật Pháp, gốc rễ không nằm ở bên ngoài, mà nằm ở dòng tâm chưa được thuần hóa. Chính dòng tâm ấy mang theo khuynh hướng cũ, thói quen cũ, phản ứng cũ và tạo ra khổ đau quen thuộc. Nhiều người mới học Phật Pháp khi nghe đến luân hồi liền nảy sinh một nỗi sợ mơ hồ, rằng như vậy thì không bao giờ thoát ra được. Đây là một hiểu lầm lớn. Phật Pháp không dạy về luân hồi để làm con người tuyệt vọng, mà để chỉ ra có lối thoát. Nếu luân hồi là do tâm bị ô nhiễm, thì khi tâm được chuyển hóa, luân hồi chấm dứt. Nhưng trước khi nói đến lối thoát, cần thấy rõ nguyên nhân,
khiến vòng lặp này tiếp diễn. Trong bài giảng, Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng sân hận đóng một vai trò rất lớn trong việc giữ con người ở lại trong luân hồi. Mỗi lần sân khởi lên, tâm tạo ra một dấu ấn rất mạnh. Dấu ấn ấy không mất đi khi cơn giận qua đi, mà lưu lại trong dòng tâm cho điều kiện thích hợp để trợ quả. Chính vì vậy, sân hận không chỉ phá hủy hạnh phúc hiện tại, mà còn góp phần duy trì vòng lặp của khổ đau lâu dài. Người ta giận rồi làm tổn hại tạo nghiệp, nghiệp lại dẫn đến hoàn cảnh bất như ý, hoàn cảnh bất như ý lại kích hoạt sân hận mới. Vòng này cứ thế quay, nếu không có sự tỉnh thức chen vào. Lama Zopa Rinpoche không nói luân hồi bằng giọng u ám. Ngài nói bằng sự tỉnh táo. Ngài nhắc rằng nếu con người chịu quan sát kỹ, sẽ thấy rất nhiều điều mình đang gọi là số phận. Thực chất là kết quả của những khuynh hướng tâm lý đã được nuôi dưỡng từ lâu. Khi không thay đổi cách nhìn và cách phản ứng, thì dù đổi môi trường, đổi mới quan hệ, đổi công việc, khổ đau quen thuộc vẫn tìm được cách quay trở lại. Tập này không nhằm mục đích khiến người nghe tin ngay vào tái sinh hay đời sau. Phật Pháp không đòi hỏi niềm tin mù quáng, điều quan trọng hơn là thấy được luân hồi như một tiến trình của tâm ngay trong hiện tại. Khi thấy được rằng mỗi lần sân hận khởi lên là mỗi lần mình đang từ đẩy mình đi xa hơn khỏi an ổn, thì sự thực hành bắt đầu có ý nghĩa. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng chỉ cần hiểu luân hồi ở mức này thôi, đời sống đã bắt đầu thay đổi. Không còn xem khổ đau như một tai nạn vô nghĩa, mà như một tín hiệu cho thấy tâm can được chăm sóc và chuyển hóa. Và chính từ chỗ hiểu này, con đường đi tiếp mới dần hiện ra. Đây là bước thứ 3 trong hành trình nhìn thẳng vào cái giá phải trả của sân hận. Khi đã thấy rằng khổ đau không chỉ đến rời đi ngẫu nhiên, mà vận hành theo một dòng tiếp nối rất rõ ràng, người ta bắt đầu có động lực để tìm hiểu sâu hơn về nghiệp, về nhân quả và về lý do vì sao cuộc đời mọi người lại khác nhau đến vậy. Trong tập tiếp theo, series sẽ nói về nghiệp và nhân quả trong đời sống rất thực. Vì sao có người đủ đầy, vì sao có người chật vật dù cùng cố gắng như nhau. Hiểu đúng về nghiệp giúp con người bớt oán trách và bắt đầu nhìn lại những nhân mình đang gieo mỗi ngày. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.